Các cậu không muốn biết hung thủ thực sự giết sĩ Quang Đằng là ai sao? Nếu muốn biết thì phải biết điều đi. Calicyanide trên con dao của anh ta chắc là anh đã thoa lên nhỉ? Đây chỉ là suy đoán của cậu, không có chứng cứ. Chính là vu khống. Khi một người rơi vào cảnh tuyệt vọng, khó tránh khỏi cảnh tức nước vỡ bờ. Cậu làm chuyện này vì muốn tự bảo vệ mình, tôi có thể hiểu. Nhưng tôi sẽ không để cậu đạt được ý nguyện đâu. Tuy anh không thừa nhận, nhưng cũng không phủ nhận. Anh chỉ muốn lừa gạt tôi, xem rốt cuộc tôi có chứng cứ hay không. Cậu không thể có chứng cứ được. Vậy sao anh lại tới ký túc xá của Đằng Bình? Chắc hẳn trong đó để Calicyanide nhỉ? Anh đang muốn dẫn dụ những người suy đoán kia, khiến họ tưởng rằng con dao găm của Đằng Bình do chính anh ta thoa lên. Khả năng tự biên tự diễn của cậu đúng là khiến tôi mở rộng tầm mắt. 3 hôm trước, Phó tư lệnh phòng thủ thành phố Trường Sa Cận Quốc Cường đã xảy ra tai nạn trên đường về thành phố, tử vong tại chỗ. Thủ phạm là tài xế giao đồ cấp phát cho căn cứ. Anh ta tên là Tiền Đại Hải. Có phải cậu định nói tiếp rằng tên Tiền Đại Hải này có thói quen nghiện rượu, sao lại để hắn giao đồ cấp phát cho căn cứ không? Anh coi, nếu anh không bài xích như thế, cuộc nói chuyện của chúng ta vẫn có thể rất suôn sẻ mà. Cậu đừng hỏi tôi về chuyện của Tiền Đại Hải nữa. Nếu cậu thật sự muốn biết thì đi hỏi Kha Tịnh Bình đi. Ý anh muốn nói là trước kia Tiền Đại Hải là tay sai của trạm trưởng Kha. Trong một lần hành động, anh ta bị thương là vì bảo vệ cho trạm trưởng Kha, cho nên trạm trưởng Kha mới cơ cấu cho anh ta công việc này. Xem ra những chuyện cần biết thì cậu đã biết hết rồi. Nhưng Tiền Đại Hải thì có liên quan gì tới chuyện hôm nay? Đừng vội chứ. Hôm đó Tiền Đại Hải phải giao hàng ở ngoại thành, nên vốn anh ta không định uống rượu. Nhưng Đằng Bình lại tặng cho anh ta một chai rượu. Lão Tiền, Sĩ Quang Đằng sắp đi à? Lát tôi ra ngoài thành giao hàng. Cái này vừa mang từ quê lên. Rượu ngon đó, anh nếm thử coi. Cái này không phải lắm nhỉ? Có gì mà không phải. Anh coi, anh đã mang giúp tôi biết bao đồ tốt từ bên ngoài về. Cứ cầm lấy đi. Cái này cầm lấy. Còn cái sáo nữa là tôi trở mặt đó. Vậy được, cảm ơn cậu. Tôi đi đây. Rượu ngon. Tiền Đại Hải là tay nghiện rượu. Một khi nhìn thấy rượu là anh ta không nhịn được. Trên đường trở về thành phố, anh ta đã uống hết chai rượu này. Tuy chai rượu này đã bị người khác mang đi, nhưng trên báo cáo khám nghiệm tử thi đã viết rất rõ, trong dạ dày của anh ta đều là rượu. Cậu nhìn thấy Đặng Bình tặng rượu cho Tiền Đại Hải sao? Có người tưởng đã lấy chai rượu đi là có thể che giấu chân tướng. Nhưng Tiền Đại Hải uống rượu Mao Đài Hoành Xương. Mùi vị của loại rượu này vô cùng đặc biệt. Chính điểm này đã làm lộ ra người tặng rượu cho Tiền Đại Hải chính là Đặng Bình. Vậy sao? Lượng sản xuất của rượu Mao Đài Hoành Xương rất ít, cơ bản chỉ bán trong thị trấn Mao Đài. Còn Đặng Bình vừa hay lại là người Mao Đài. Mấy ngày trước, người nhà anh ta có gửi cho anh ta một thùng. Dù cho Đặng Bình có tặng rượu cho Tiền Đại Hải, nhưng làm sao cậu có thể chắc chắn trước khi Tiền Đại Hải vào thành phố có thể tông trúng Cận Quốc Cường? Bởi vì người lấy xe vốn không phải Tiền Đại Hải, mà là anh. Sĩ Quang Chương, tôi vào thành phố xử lý chút chuyện. Anh chở tôi một đoạn, mạnh lên xe. Sao anh uống nhiều thế? Như này lấy xe kiểu gì? Không sao. Tôi không sao. Không sao cái gì? Tôi lái thay anh.
Tôi lái xe mà cậu cũng nhìn thấy à? Đương nhiên là không. Chỉ là chỗ ghế phụ có mùi rượu rất nặng. Hơn nữa tay phải của Tiền Đại Hải cũng bị trầy xước. Anh không chú ý đến chi tiết này sao? Khi anh tông trúng xe của Cận Quốc Cường, kéo Tiền Đại Hải trở về ghế lái, có thể là do quá vội vã nên đã không để ý chi tiết này. Sĩ Quang Chương, sao anh lại mắc phải lỗi cơ bản thế chứ? Sau khi tôi và Văn Dạ Minh tới, anh nghi ngờ chúng tôi tới để điều tra về sóng điện từ không xác định của ngày hôm đó. Anh muốn tìm người chịu tội thay. Mà đằng Bình sống là cực kỳ nguy hiểm với anh. Cho nên anh mới nghĩ tới cách mượn dao giết người này. Chắc chắn anh sẽ nói những lời tôi vừa nói đều là vu khống anh, phải chứ? Nhưng tôi chính là nhân chứng nhìn thấy anh bôi chất độc lên con dao găm hôm đó. Đằng Bình nó yêu thầm Văn Dạ Minh. Anh ta thấy hai bọn tôi làm việc phối hợp rất ăn khớp, trong lòng rất đố kỵ. Mà anh lại hiểu rõ anh ta. Anh biết anh ta cảm thấy bất bình nên chắc chắn sẽ thách thức tôi. Một khi anh ta thua, anh ta sẽ làm liều, mất đi lý trí, thậm chí còn có ý định giết tôi. Mà một khi có ý định giết người thì chỉ có hai kết quả: hoặc là anh ta chết, vừa hay anh có thể mượn tay tôi loại bỏ anh ta, hoặc là tôi chết. Trạm trưởng chắc chắn sẽ nghi ngờ là do Đằng Bình làm. Dù như nào thì cũng không ai tin tưởng anh ta, phải không? Thật đáng tiếc. Suy luận tuyệt vời này chẳng ai nghe thấy. Hung thủ giết chết anh Tám có phải đang ẩn nấp trong chỗ của anh? Rốt cuộc cấp trên của anh là ai? Chẳng phải cậu đã từng gặp rồi sao? Chẳng phải cậu là anh hùng chiến đấu à? Cậu đừng hòng gạ hỏi tôi. Cậu chẳng thể nào có được điều gì từ chỗ tôi đâu.
khăn lắm mới bắt được một tên còn sống, mà lại bị bắn chết. Quên tôi đã nói gì với cậu trước khi xuất phát rồi sao? Trước khi thực hiện nhiệm vụ tôi có nói với cậu là phải giữ nhân chứng sống. Có nói. Đã bị chó ăn mất rồi à? Anh ta làm sao vậy? Người anh em này thấy Trương Hoa chỉ súng vào đầu trưởng phòng Lăng, cuốn lên và ra tay giết hắn. Vì thế nên trưởng phòng Lăng mới tức giận. Về trạm rồi nói, vâng. Thật đáng tiếc, nếu Trương Hoa còn sống, nói không chừng sẽ có ích cho việc mở ra mạng lưới gián điệp Nhật Bản. Giải tán, đúng là phí công vô ích. Đúng là đáng tiếc. Đằng Bình và Trương Hoa đều là những đặc công giỏi. Chẳng có gì đáng tiếc cả. Đây là kết cục mà kẻ phản quốc đáng phải nhận. Chuyện là Đằng Bình vẫn luôn yêu thầm cô. Cô biết chuyện này chứ? Đó là chuyện của anh ta, không liên quan tới tôi. Cô đúng là không giống phụ nữ. Một cô gái bình thường biết người khác yêu thầm mình, chắc chắn sẽ thầm vui mừng, đắc ý một hồi. Sao cô cứ luôn cứng rắn như vậy? Cả ngày chỉ lao đầu vào công việc. Lẽ nào ngoài công việc cô không có sở thích khác sao? Tôi là thế đấy. Anh thấy trước mắt thì cũng phải nhịn. Tôi không định thay đổi bất cứ ai. Được. Nhưng dáng vẻ tàn nhẫn của cô cũng rất hấp dẫn. Dù sao thì hoa độc cũng là hoa. Nào mẹ, từ từ thôi. Mẹ, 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 bác, mẹ, chị dâu, bác làm sao vậy? Hay đưa bác tới bệnh viện đi. Bệnh cũ thôi, không ngờ mấy ngày nay lại tái phát. Mẹ, mẹ nằm một lúc nhé, con đi bốc thuốc cho mẹ. Tiểu Hoàng, cậu đi cùng tôi, mặc đồng phục cảnh sát vào. Thuốc này của ông là giả đúng không? Mẹ chồng tôi uống mà chẳng có tác dụng gì, cứ nôn suốt thôi, sắc mặt cũng vàng bọt. Đúng không Tiểu Hoàng? Phải. Bà Đường của tôi ơi, cô nấu ăn cho tôi quá. Thuốc của tôi còn thật hơn vàng ấy. Bệnh của bà cụ nhà cô, tôi đã nói với cô rồi, bà ấy sớm đã bị tổn thương từ tận gốc rễ, không chữa được. Cô dùng thuốc cầm cự thì cũng chỉ giúp bà ấy sống thêm được vài năm thôi. Ông có biết nói chuyện không vậy? Ông có bệnh không chữa à? Nếu mẹ ông bị bệnh, ông cũng để bà ấy ở nhà chờ chết sao? Tôi thực sự không có ý đó. Gặp ai tôi cũng nói. Tấm lòng hiếu thảo của cô ra tiếp thay ông ta đi. Được, là độc nhất vô nhị ở chỗ chúng ta. Tôi mãi chưa kiểm kê rõ ràng được số dược liệu mới nhập. Ông đi kiểm kê đi. Được, vậy cô tiếp khách nhé. Tôi vào xem. Bà Đường, uống tách trà đi. Bà Đường, ông ta không biết nói chuyện, cô đừng chấp nhặt với ông ta. Bà chủ, vậy cô nói xem phải làm sao? Tôi chắc chắn sẽ giải quyết chuyện này cho cô. Bà Kim, cô có gì căn dặn? Người mẹ già đó của đội trưởng Đường sức khỏe rất kém sao? Cũng chỉ dùng thuốc để cầm cự thôi, không uống thuốc thì chết lâu rồi. Nhưng sống thì bà ta cũng tha hồ chịu khổ. Vậy hãy cho bà ta ít thuốc tốt. Ý cô là nhất định đừng để bà ta chết, khiến bệnh tình của bà ta nặng hơn, trông càng nghiêm trọng càng tốt. Văn phòng trạm trưởng. Trước mắt
Mạng lưới gián điệp khổng lồ này đã bao phủ mọi ngóc ngách của Trường Sa. Ngoại trừ những người đã biết này thì còn ai? Họ ở đâu? Mỗi ngày truyền ra ngoài tin tức gì? Đây chắc chắn là những vấn đề tiếp theo mà Kha Tịnh Bình cần nhanh chóng làm rõ. Rốt cuộc kẻ ẩn nấp trong bóng tối, điều khiển mạng lưới lớn này và lấy đi chìa khóa bí mật của anh Tám là ai? Vào đi. Người đâu? Chết rồi. Giải thích. Hắn chỉ súng vào tôi nên bị lính bắn tỉa bắn chết rồi. Không nói với người của cậu là cần giữ nhân chứng sống sao? Tôi đã xử phạt cậu ta rồi. Nhưng chuyện này vẫn là do tôi tắc trách. Tôi bằng lòng gánh chịu mọi hậu quả. Trạm trưởng, trong tình huống đó, lính bắn tỉa không còn lựa chọn nào khác. Chương Hoa đã phát điên rồi, cứ muốn tìm một người đệm lưng. Nếu cậu ta không nổ súng, có lẽ trưởng phòng Lăng thực sự đã gặp nguy hiểm. Đây là lời giải thích của kẻ vô dụng. Chỉ cần hành động cẩn thận thì sẽ không có kết quả như vậy. Có biết kết quả lần này của các cậu có ý nghĩa gì không? Chẳng có thu hoạch gì. Cái tôi cần không phải một thi thể, mà là một người sống có thể giúp tôi vén bức màn mạng lưới gián điệp Nhật Bản. Chương Hoa đã chết chẳng có giá trị gì cả. Từ khi anh Tám trở về Trường Sa, chúng ta vẫn luôn dậm chân tại chỗ. Chút thành tích duy nhất đạt được cũng là do một mình Vân Hoàng Thâm giành được. Hai người là những người tôi xem trọng nhất trong trạm, nhưng biểu hiện lúc này của hai người khiến tôi quá thất vọng. Alo, trạm trưởng Kha. Vẫn chưa có tiến triển gì sao? Vẫn đang điều tra. Đừng nói mấy lời hình thức này nữa. Tôi cần thời gian chính xác. Chuyện này rất phức tạp. Tôi không thể cho anh thời gian chính xác. Anh có biết mỗi ngày có bao nhiêu người của chúng ta chết trên chiến trường không? Phải nhanh, nhanh nhất có thể. Trạm trưởng, thầy đừng lo. Lần hành động này cũng không phải không có thành quả. Tôi đã kiểm tra nhật ký cuộc gọi của Chương Hoa, phát hiện vào ngày Cận Quốc Cường chết, anh ta đã nhận được một cuộc điện thoại khả nghi. Nếu người gọi điện là đồng bọn của Chương Hoa, thì trong tay chúng ta sẽ có một nhân chứng sống. Chỉ cần hắn mở mồm thì sẽ giúp ích rất nhiều cho hành động tiếp theo của chúng ta. Chắc chắn phải điều tra rồi, nhưng không có nhiều hy vọng. Cận Quốc Cường chết thì nhất định người gọi cho hắn ta cũng biến mất. Hơn nữa giờ Chương Hoa cũng xảy ra chuyện, đồng bọn của hắn chắc chắn cũng sẽ biến mất. Vẫn là câu nói lúc nãy, chỉ có chúng ta dậm chân tại chỗ. Tôi có cách này. Nói. Chương Hoa nói tôi từng gặp cấp trên của anh ta. Đó chẳng phải một quả bom khói mà anh ta cố tình thả ra để đánh lạc hướng anh và bắt anh sao? Lúc đó tôi cũng nghĩ vậy. Giờ nghĩ lại, thấy câu nói này của anh ta có ý nghĩa rất sâu xa. Đó là cố ý ngụy trang khiến người khác mất cảnh giác. Mặc dù đây là quả bom khói hắn cố tình thả ra, nhưng hắn đã truyền tải một thông tin rất quan trọng, chính là có thể cậu biết một người trong số chúng. Vì vậy, tôi chỉ cần sắp xếp lại một lượt những người tôi đã gặp gần đây, khoanh vùng những người có khả năng, sau đó tiến hành một cuộc điều tra có chủ đích, thì chắc hẳn sẽ có tiến triển. Vậy anh mau lên đi. Nếu anh còn nắm giữ manh mối nào thì tốt nhất là nói hết ra đi. Nếu sự kiêu ngạo mù quáng của anh làm ảnh hưởng tới việc điều tra thì anh không gánh vác được hậu quả đâu. Trưởng phòng Lăng, từ lúc tôi vào căn cứ đến nay, ngoại trừ việc ngủ và đi vệ sinh, mọi hành động của tôi đều công khai minh bạch. Ký túc xá của Đặng Bình là do tôi khám xét, nhưng anh ta chỉ là một nhân vật nhỏ, không có giá trị gì nhiều. Anh và Văn Dạ Minh cũng đã kiểm tra một lượt ký túc xá và phòng làm việc của Chương Hoa. Tôi chưa hề động tay vào. Manh mối mà tôi nắm được không nhiều hơn anh đâu. Anh muốn tôi nói gì chứ? Tôi không nói tới Chương Hoa. Tôi muốn biết nguyên nhân thật sự mà anh không giao ra sổ mật mã. Nếu tôi không nói thì anh định bảo trạm trưởng giam tôi lại sao? Phải, vì anh không muốn bị giam.
Có những điều anh không muốn mượn tay người khác làm, không phải sao? Trưởng phòng Lăng, con người anh ta là vậy đó. Văn Dạ Minh, cô đừng chen miệng vào. Tôi đang hỏi anh ta, đừng cãi nhau nữa. Nói đi. Tôi cho phép các cậu có cách nghĩ riêng, nhưng giờ phải lấy đại cuộc làm trọng. Vân Hoàng Thâm, mau chóng giao cho tôi danh sách những người khả nghi. Sau đó đích thân tôi sẽ sàng lọc những người này và vạch ra kế hoạch hành động. Vâng. Cuộc trò chuyện của chúng ta hôm nay phải bảo mật. Vâng. Vâng. Hôm nay tôi nhận được một cuộc gọi tố giác. Nói Lý Diệu Hàm tàn tiệu với một người đàn ông đã có vợ trong phòng 3 của cô ta. Đội trưởng, thật sự có người tố giác sao? Chẳng hiểu sao hôm nay lại nhận được rất nhiều cuộc gọi tố giác. Tôi đã ghi lại hết rồi. Biết thế nào là chuyện của tôi. Dù sau này có người điều tra cuộc gọi tố giác này, cậu không nói, tôi không nói. Dù điều tra tới anh ta thì cũng không ai hiểu. Hiểu rồi chứ? Tôi hiểu, đội trưởng. Tôi cũng là người biết tốt xấu mà. Anh làm vậy cũng đều là vì tôi thôi. Nếu có người điều tra có đánh chết tôi thì tôi cũng không bán đứng anh. Cậu nói lời này có hơi nghiêm trọng quá đấy. Tôi chỉ muốn nhắc nhở cậu đừng uống rượu rồi nói lung tung, không biết giữ mồm. Tới lúc đó lỡ để quân thống biết thì không ai gánh vác được chuyện này. Được, anh yên tâm đi, đội trưởng. Khách sạn Trường Sa. Sau này các người phải chú ý đấy. Nếu lần sau còn để người ta tố giác thì không qua ải dễ vậy đâu. Vâng, vâng. Vất vả cho hai vị rồi. Người tố giác chỉ nói Lý Diệu Hàm thường tàn tiệu với đàn ông đã có vợ trong phòng 3 của cô ta. Cũng không nói cụ thể là ai. Tôi cũng thấy khá bối rối. Rốt cuộc là ai chứ? Phòng 3 của cô ấy dùng để bàn chuyện. Khi khách tới đều có người phục vụ ở đó, không tàn tiệu gì hết. Vậy là cô ta đắc tội người khác, nên có người muốn dạy dỗ cô ta. Cô ta không tàn tiệu ở chỗ tôi, nhưng tàn tiệu ở chỗ khác. Có người muốn dạy dỗ cô ta cũng là bình thường. Chúng tôi đúng là tai bay vạ gió. Cũng phải. Có những ai tới gặp cô ta tôi cũng không biết hết họ. Có một đạo diễn họ Lưu, vài nhà sản xuất, hội trưởng Tông của thương hội thỉnh thoảng cũng tới. Hội trưởng Tông. Đúng, Tông Phương. Đúng. Được, tôi hiểu rồi. Cứ vậy đã nhé. Được, anh đi thông thả. Bà, thuốc có tác dụng là được. Bà dùng hết thì nói với cháu mua giúp bà. Sao có thể để cháu tốn kém vậy chứ? Cháu cứ nói với Hoàng Kỳ, những bác sĩ và hiệu thuốc bán thuốc an thần. Sau này chuyện như vậy cứ để nó làm. Được, uống trà đi. Cháu cảm ơn bà. Bể Lan, vết thương của em đã đỡ hơn hôm qua giảm sinh rồi đó. Vốn chẳng có gì, cũng tại anh cứ làm quá. Mễ Lan, cháu ở đây một mình cũng thật lẻ loi hiu quạnh. Sau này thường xuyên tới nhà bà chơi nhé. Đương nhiên là cháu muốn tới. Nơi này đúng là rất có cảm giác gia đình. Đây vốn là gia đình mà. Sau khi cháu tới cũng có thể cùng trò chuyện với bà. Đừng thấy Hoàng Kỳ, Hoàng Thâm suốt ngày đi ra đi vào. Dù sao chúng cũng là con trai, có những chuyện không nói được với chúng. Được, chỉ cần bà không chê, sau này cháu nhất định sẽ thường xuyên tới quấy rầy. Quấy rầy gì chứ? Hoan nghênh còn không kịp ấy. Bà, cháu về rồi. Thâm Thâm về rồi à? Nhìn cháu tràn đầy năng lượng như vậy, chắc chắn là không phải chịu khổ. Cháu đi huấn luyện chứ có phải đi tra tấn đâu. Sao mà chịu khổ được chứ? Em không bị tra tấn thì là xuống đất làm việc à? Bận quá đi thôi. Mau, đi thay đồ đi. Có thể quần áo vô tình bị dính bụi. Bà, cháu lên thay quần áo nhé. Mễ Lan, cô ngồi chơi nhé. Bà, cháu đi giúp nó thay đồ. Cháu xem hai anh em nó cứ gặp nhau là cãi cọ, nhưng thật ra thân nhau lắm. Đã lớn vậy rồi mà vẫn cứ như trẻ con. Nào, chúng ta uống trà. Anh, giả thần giả quỷ làm gì vậy? Có tin tức
của Lý Diệu Hàm rồi. Nhanh vậy sao? Anh có một người anh em tên Cương Tử, là người đứng đầu hãng xe Quảng Nghĩa. Cậu ta có rất nhiều anh em dưới tuyến. Hãng xe Quảng Nghĩa này cũng được chia thành các khu vực. Khu vực cao cấp mà Lý Diệu Hàm thường lui tới nằm dưới sự kiểm soát của Cương Tử. Cương Tử đã nói hết với anh. Gần đây Lý Diệu Hàm bí mật hẹn hò với những ai, anh đã ghi chi tiết vào cuốn sổ này. Ngoài ra anh còn có một người anh em tên là Chuột. Cậu ấy rất giỏi nghe ngóng mấy thông tin ẩn khuất. Những gì cậu ấy nói với anh cũng viết hết ở trong đó rồi. Thế nào? Có phải rất chi tiết, cụ thể, hữu ích không? Đúng là rất chi tiết. Nhưng anh cũng không có nhiều tin tức có giá trị. Khúc Văn Chí phản bội bỏ trốn. Anh, lần này anh đã giúp em một chuyện lớn rồi. Anh vẫn rất hữu dụng phải không? Giúp được em vào lúc then chốt, đúng không? Chứ còn gì nữa. Anh trai em là nhân vật lớn, có năng lực phi thường ở Trường Sa mà. Nào, đấm lưng cho nhân vật lớn. Bớt nịnh hót đi. Chẳng phải vừa rồi em nói không có tin tức có giá trị sao? Sao giờ lại nói anh giúp được em? Lý Diệu Hàm và Khúc Văn Chí có mối quan hệ bất chính là tin tức vô cùng quan trọng. Vì cô ta mua một số lượng lớn xì gà vốn cũng là vô hại. Vì cô ta là gái làng chơi có tiếng ở Trường Sa. Trọng tâm nghi ngờ của em là người đàn ông đã nhận xì gà từ chỗ cô ta. Thông tin này thiết lập một tọa độ cho em. Tọa độ gì cơ? Lý Diệu Hàm có liên quan trực tiếp đến nhiều sự việc đáng ngờ gần đây. Khúc Văn Chí phản bội bỏ trốn, anh Tám bị giết, Cần Quốc Cường gặp tai nạn. Sao một người lại có thể dính vào nhiều sự việc đáng ngờ như vậy? Trừ khi bản thân cô ta là một phần của những sự kiện này. Anh đã biết Lý Diệu Hàm nhiều năm rồi. Anh thực sự không ngờ cô ta lại là con chó của người Nhật Bản. Nhưng chắc cô ta không phải hung thủ giết anh Tám. Chẳng phải em nói thứ em thấy trên bề cửa sổ phòng tắm là dấu giày da của một người đàn ông sao? Lúc trước em vẫn luôn không hiểu Khúc Văn Chí bị xúi dục làm phản thế nào. Nhưng giờ xem ra người đó xúi dục Khúc Văn Chí thông qua Lý Diệu Hàm. Chuyện Cận Quốc Cường gặp tai nạn có hai nguyên nhân. Thứ nhất là để giá họa. Mục đích của người Nhật là khiến những người chú ý đến chuyện này tin rằng Cận Quốc Cường là kẻ giết anh Tám. Thứ hai là để tránh người ta nghi ngờ Lý Diệu Hàm. Nếu cô ta bị lộ, người đứng đằng sau cô ta sẽ gặp nguy hiểm. Vì vậy sát thủ chúng ta nhìn thấy ở quán trà Hồng Vận. Không phải người mà em nói. Cậu ta chỉ là người làm công. Đúng vậy. Sát thủ đó là đồng bọn của cô ta. Mà người chúng ta muốn tìm là cấp trên của hắn. Anh, em không khác. Đúng rồi, trước khi em về, Tiểu Hoàng đã gọi cho anh. Cậu ấy nói Lý Diệu Hàm có một phòng bao ở khách sạn Trường Sa, dùng để bàn chuyện. Có rất nhiều người có máu mặt thường xuyên tới đó. Hơn nữa còn có vài người cũng tham gia tiệc gây quỹ tối đó. Anh nghĩ thế này, Lý Diệu Hàm hẹn gặp những người này ngay trước mắt người khác. Vậy có phải những người này không có hiềm nghi gì nữa, có thể loại trừ rồi đúng không? Có những ai vậy? Đều là người quen. Em còn nhớ kẻ nói bố chúng ta bán nước cầu Vinh trong buổi tiệc tối hôm đó không? Từ Hằng. Hai cậu con trai của Vân Mộ Chi đúng là rộng lượng. Bố mình cuối đời mất khí tiết mà còn dám ra ngoài gặp người khác, chính là tên khốn đó. Hắn đầu tư vào công ty điện ảnh, giờ là một trong những ông chủ của Lý Diệu Hàm. Cả hội trưởng tông của Thương hội Trường Sa cũng có chút quan hệ cá nhân với Lý Diệu Hàm, nên thường đến phòng bao gặp Lý Diệu Hàm. Từ Hằng này mới phát tài mấy năm gần đây. Anh không biết nhiều về hắn, nhưng hội trưởng tông phương này thì anh đã từng tiếp xúc. Là một người chỉ để làm cảnh thôi. Danh tiếng không quá tốt, cũng không quá xấu. Hai người này cũng xuất hiện trong cuốn sổ này. Sự khác biệt là cô ta không đưa hai người này về nhà qua đêm.
Vậy có phải có thể chứng minh mối quan hệ giữa hai người này và Lý Diệu Hàm cũng không sâu sắc? Không đúng. Anh, đôi khi mối quan hệ càng trong sạch thì càng là sự ngụy trang. Hiện tại không thể loại trừ hiềm nghi của hai người này. Anh hiểu rồi. Cậu cả, cậu hai, ăn cơm thôi. Ra ngay đây. Đi. Nào. Mễ Lan, cháu phải ăn nhiều vào nhé. Cảm ơn bà. Cháu hơi gầy đó. Con gái gầy quá không tốt đâu. Cháu cảm ơn bà. Kinh Vũ à, lát nữa ăn cơm xong, nếu em không có việc gì bận thì chị mời em đi xem phim nhé. Mời em đi xem phim sao? Y tá trưởng của bọn chị cho chị 2 vé xem phim. Chị cũng không tìm được ai đi cùng chị. Em đi cùng chị đi. Lát nữa em còn phải làm việc nữa. Hay là để cậu cả đi cùng chị đi. Hôm nay anh ấy rảnh rỗi lắm. Con gái dễ ngại ngùng. Cháu đi cùng đi, để con bé đỡ ngại. Rạp phim Bách Hợp. Tôi rất xin lỗi. Hy vọng sau này em cũng có thể tìm được một người yêu lý tưởng. Anh đừng đi. Cảm ơn. Đều là giả đấy. Chỉ là đang quay phim thôi. Thực ra xem phim là để cảm thấy vui vẻ hơn. Em không cần phải coi đó là thật đâu. Nhưng mà cô ấy diễn hay quá, cứ giống như là thật vậy. Thực ra trước đây tôi cũng khá thích cô ấy. Thậm chí tôi còn mơ ước rằng nếu có thể gặp mặt cô ấy, ăn một bữa cơm cùng cô ấy thì thật là tốt. Chuyện này không khó đâu. Tôi có thể hẹn cô ấy giúp em. Đợi tới lúc hai người cùng nhau ăn cơm thì em có thể trực tiếp hỏi cô ấy rằng cô ấy thích kiểu đàn ông nào. Tiểu Thâm, em không sao chứ? Có va đập chỗ nào không? Anh này em không sao. Em có chuyện gấp cần phải giải quyết. Anh đưa cô Mễ Lan về nhà nhé. Được, em đi trước đây. Anh yên tâm. Em cẩn thận nhé. Nhớ về nhà sớm đấy. Vâng. Ai vậy? Là tôi. Anh tới đây làm gì? Tôi tới tìm cô có việc. Tôi tìm cô có việc thật đấy. Nếu mà cô không nghe thì chắc chắn cô sẽ hối hận. Có chuyện gì thì nói đi. Nói xong thì xin mời về. Rốt cuộc anh có chuyện hay không? Tôi phát hiện ra 2 manh mối khá quan trọng. Nói nhanh lên, cô xem. Quả nhiên là chỉ có công việc mới khiến cô nảy sinh hứng thú. Đây là lần đầu tiên đến nhà cô mà cô cũng không chịu tiếp đãi tôi. Mời tôi uống cốc nước đi.
Được, tôi tự mình rót. Thứ nhất, tôi dám chắc Lý Diệu Hàm là gián điệp Nhật. Thứ hai, tên sát thủ ngày hôm đó xuất hiện tại quán trà Bát Nhã có lẽ chính là người tình thực sự của Lý Diệu Hàm. Anh làm thế nào mà đoán ra được mối quan hệ của hai người bọn họ vậy? Khi nãy tôi đi xem một bộ phim điện ảnh của Lý Diệu Hàm. Trong đó có một cảnh phim tình nhân của cô ta phản bội cô ta. Cảnh cô ta đau buồn nhìn theo bóng lưng của người ấy. Cô ta diễn rất hay. Ánh mắt cô ta nhìn người tình trong phim làm tôi nhớ lại dáng vẻ của cô ta ở trước khách sạn Trường Sa ngày hôm đó. Lúc cô ta nhìn Cận Quốc Cường, trong mắt cô ta không hề có chút tình cảm nào, trông rất giả. Còn cô ta nhìn tên sát thủ đó thì lại có chút cảm xúc. Đúng vậy. Như vậy thì có thể hiểu được rồi. Người dùng mảnh thủy tinh giết Cận Quốc Cường tại hiện trường xảy ra tai nạn xe chính là tên sát thủ kia. Hắn vốn dĩ có thể dùng nhiều cách khác để giết Cận Quốc Cường, nhưng hắn lại lựa chọn dùng cách chết đau đớn nhất, nhục nhã nhất. Hắn ta đang trút sự căm phẫn. Điều này cũng đã xác thực được những suy đoán của tôi và trạm trưởng. Chương Hoa biết tôi đã từng gặp đồng bọn của hắn, vậy nên hắn đã dùng chuyện này để đánh lừa tôi. Hắn biết được chi tiết như vậy thì xem ra hắn và tên chủ mưu đứng đằng sau có mối quan hệ không đơn giản đâu. Em có thể suy nghĩ lại được không? Suy nghĩ cho tôi một cơ hội để tôi được ở bên cạnh em. Biết đâu tôi thực sự có thể bảo vệ em, cuối cùng cho em một tổ ấm. Thực ra em không cần phải ngưỡng mộ bọn họ đâu. Em cũng có thể có được tình cảm này mà. Bởi vì em cũng là một cô gái xứng đáng được người khác trân trọng. Cho dù người có được phần tình cảm này không phải là tôi, thì tôi cũng sẽ cảm thấy vui mừng cho em. Tối hôm qua lúc tôi đỡ em, tôi cảm thấy cánh tay em có hơi lạnh. Bây giờ đang là mùa hè, tối hôm qua cũng không lạnh lắm, nhưng mà cánh tay em vẫn lạnh lẽo như vậy. Điều này nói lên rằng khí huyết của em không đủ. Cao da lừa là đồ rất bổ, ăn nó sẽ tốt cho sức khỏe. Thân là một đặc công thì tuyệt đối không được có tình cảm, đặc biệt là lúc đang thi hành nhiệm vụ. Nảy sinh tình cảm với đối tượng làm việc của cô là một việc rất nguy hiểm. Điều này không những sẽ làm hại bản thân cô, mà còn làm hại người đó. Bức tranh đó của cô Ngô không chỉ là truyền đạt chỉ thị cho mình, mà còn đang nhắc nhở mình tuyệt đối không được nảy sinh tình cảm với Hoàng Kỳ. Tôi sẽ chú ý an toàn. Tôi sẽ chú ý an toàn. Mễ Lan, sao vậy? Vân Hoàng Kỳ, anh đừng mất công vô ích nữa. Giữa chúng ta không có khả năng đâu. Mễ Lan, em đừng hiểu lầm. Tôi sẽ không ép buộc người khác đâu. Nhưng anh đối xử với tôi như vậy sẽ khiến tôi cảm thấy rất phiền. Trước giờ tôi chưa từng nghĩ tới việc tôi sẽ trở thành thiếu phu nhân của một đại gia tộc. Xuất thân của tôi không cao quý, hiểu biết nông cạn. Tôi không muốn bị những người bạn môn đăng hộ đối của anh chê cười. Tôi và các thiếu phu nhân khác cũng không có tiếng nói chung. Tôi không thể nào hòa nhập được vào cuộc sống của anh. Huống hồ khi nãy anh cũng nói rồi đấy, khí huyết của tôi không đủ. Một thể chất như vậy e rằng rất khó mang thai. Có thể tôi sẽ không sinh được con. Tôi không có cách nào cảm nhận được vai trò người phụ nữ của gia đình đâu. Mễ Lan, những điều này đều không quan trọng. Tôi chỉ quan tâm đến sức khỏe của em thôi. Những thứ khác tôi đều có thể không cần để ý, nhưng mà tôi để ý. Sống trong một hoàn cảnh như vậy thì tôi sẽ bị dồn ép đến phát điên mất. Huống hồ tình cảm bạn dành cho tôi có thể kéo dài được bao lâu chứ? Rồi cũng có một ngày anh sẽ phát hiện ra tôi không hề tốt như vậy. Tôi rất có thể sẽ xấu xa. Rồi anh sẽ thay lòng đổi dạ thôi.
Nếu anh không phải người nhà họ Vân, nếu anh không phải cậu cả nhà họ Vân, anh Chương Hoa là bạn tốt của tôi. Nếu anh không phải người nhà họ Vân, nếu anh không phải cậu cả nhà họ Vân, anh Chương Hoa là bạn tốt của tôi. Tôi rất cảm động trước lòng trung thành của anh ấy với Thiên Hoàng bệ hạ. Anh ta đáng bị như vậy. Ai bảo anh ta tự cho mình thông minh? Anh ta chỉ đang làm tròn chức trách của mình. Một đặc công ngu xuẩn, không xứng tận trung với đất nước của chúng ta. Chẳng phải quân thống chỉ chết một người thôi sao? Ai bảo anh ta tự ý phát tin cho anh? Nếu anh ta không phát tin thì có thể bị lộ sao? Anh ta biết tôi có một nội gián có giá trị rất cao trong quân thống. Sau khi nội gián bị lộ, anh ta sợ sẽ liên lụy đến tôi, nên mới giúp tôi giải quyết hậu quả. Sự thật chứng minh anh ta không có năng lực đó. Sáng nay anh rõ ràng đã gửi cho anh ta một tín hiệu cảnh báo, nhưng anh ta không dừng lại mà lựa chọn tiếp tục hành động. Đây không phải ngu xuẩn thì là gì? Anh ta bị Văn Dạ Minh và Vân Hoàng Thâm ép phải tiêu hủy chứng cứ. Không ngờ vẫn rơi vào bẫy của họ. Tôi không muốn nghe anh nói tốt cho một tên ngu xuẩn nữa. Cô Kido, dù anh ta có sai thì cũng không ảnh hưởng tới lòng trung thành của anh ta. Cô không có tư cách dùng giọng điệu này để bôi nhọ một người bạn tận trung với Thiên Hoàng bệ hạ. Tôi cũng chỉ tận trung với đất nước của chúng ta thôi. Nếu không bị tận trung thì tôi chẳng thèm ở đây phí lời với anh. Bước tiếp theo cháu định dụ rắn ra khỏi hang, kích thích kẻ đó một chút. Cháu phải chú ý nắm chắc tiết tấu, đừng kích thích hắn quá nhiều trong một lần, tránh để bị hắn cắn ngược lại. Cháu hiểu. Mộng Ánh, muộn vậy rồi mà sao em còn chưa ngủ? Em phải ngâm thuốc này trước. Lão Trương đã nói thuốc này phải uống vào sáng và tối. Nếu uống không đúng lúc sẽ ảnh hưởng tới công hiệu của thuốc. Anh mặc kệ em, mau đi ngủ đi. Mẹ, con nếm thử giúp mẹ trước. Được. Thuốc này đắng quá. Thuốc đắng giả tật mà. Mẹ cô uống nhé. Uống được không ạ? Được. Uống hết thuốc này là sẽ khỏi bệnh. Làm sao vậy? Cứ như mất hồn vậy. Anh, bà đang hỏi anh đó. Sao anh cứ như người mất hồn vậy? Có sao? Tối qua vẫn bình thường, sao ngủ một giấc dậy lại thành thế này? Không phải cháu bị ốm đấy chứ? Có thấy khó chịu ở đâu không? Bà, không sao không sao, không sao đâu bà. Có lẽ là trước khi đi ngủ bị trúng gió. Không sao đâu. Ăn cơm đi. Nếu anh không phải người nhà họ Vân, nếu anh không phải cậu cả nhà họ Vân,
Anh cũng hy vọng anh không phải cậu chủ nhà họ Vân. Không muốn làm cậu chủ nhà họ Vân sao? Bà, cháu không có ý đó. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì rồi? Cháu không muốn làm cậu chủ nhà họ Vân. Vậy cháu cũng không muốn cái căn nhà này nữa. Gia đình này cũng không cần nữa, đúng không? Không phải đâu bà. Vừa rồi đầu óc cháu mơ màng nên lỡ lời. Cháu cần gia đình này, kiếp sau cháu cũng vẫn cần. Chỉ là cái gì? Anh nói đi chứ. Bà, hôm qua Mỹ Lan nói với cháu, cô ấy không muốn làm thiếu phu nhân của nhà họ Vân chúng ta. Hai bọn cháu không thể ở bên nhau. Vì cô ấy nói, nếu cháu không phải người nhà họ Vân, không phải cậu chủ nhà họ Vân, thì tốt rồi. Cháu thực sự không hiểu sao cô ấy... Bà đừng giận. Bà nhất định đừng giận cô ấy. Cô ấy nhạy cảm, lại nhát gan, lại vừa mất bố, nên mới đi vào chỗ bế tắc. Alo, là tôi. Sao? Việc này chắc không cần tôi phải đi nữa nhỉ? Hơn nữa, cũng đã mấy ngày rồi, tôi đi cũng chẳng điều tra được gì. Bảo Trần Đông Bình cử vài người dưới đi điều tra đi. Sao cứ phải là tôi đi? Alo? Alo? Thần kinh. Tổ trưởng, sao cô lại tới đây? Tối qua tổ trưởng Vân gọi điện cho tôi, bảo tôi lấy thứ này từ ngăn kéo của anh ấy, rồi sáng sớm nay mang qua cho chị. Anh ta lại đã âm mưu gì vậy? Nếu đã vẽ xong từ lâu thì bao giờ mới mang tới? Tổ trưởng Vân vẫn luôn có suy nghĩ riêng. Có lẽ anh ấy cảm thấy giờ là thời cơ tốt rồi. Cô cũng bị anh ta tẩy não rồi sao? Lên xe, cùng đi với tôi. Vết máu biến mất ở đây. Sau khi anh ta ra ngoài hẳn là đã có người tiếp ứng. Nhưng khi chúng tôi đuổi tới cửa sau, không nghe thấy tiếng ô tô hay xe máy chạy đi. Thế nên hẳn là anh ta đã đi xe kéo. Đi từ bên này có thể nhanh chóng ra đường chính, thoát khỏi sự truy đuổi của chúng ta. Rốt cuộc Vân Hoàng Thâm đang giở trò gì? Anh ta bảo tôi đi chuyến này chỉ để chứng minh một chuyện. Chuyện gì? Có hai người lẻn vào nhà họ Vân tối đó. Ông chủ bán cho tôi 2 cái bánh bao. 2 cái à? 1 tệ. Được. Người tiếp theo. Ông chủ, 2 bánh bao nhân rau củ. 2 bánh bao nhân rau củ 1 tệ. Ông chủ, nhưng anh bị ngã vẫn chưa khỏi. Anh nghĩ đi để tôi làm cho. Trả anh tiền. Được. Mua mấy cái? 2 bánh bao nhân rau củ. Được. Chẳng trách tối đó đồng nghiệp canh trước cổng nhà họ Vân đã bị chính đồng nghiệp mình trừ khử. Nhưng khi tôi kiểm tra vào ngày hôm sau, lại không có ai bị thương ở chân. Nếu là 2 người thì dễ hiểu rồi. Gián điệp trong trạm phụ trách trừ khử đồng nghiệp của chúng ta ở vòng ngoài, còn đồng bọn của hắn lẻn vào nhà họ Vân để tìm sổ mật mã. Nội gián không bị thương nên hoàn toàn không sợ bị kiểm tra. Còn nước còn tát, lúc đó trên đường chắc hẳn vẫn có người. Có thể thực sự có người nhìn thấy người bị thương đó. Cô đi điều tra xem. Vâng. 2 manh mối mà Vân Hoàng Thâm lần ra rất đáng để tiếp tục điều tra. Hơn nữa hiện giờ trong tay chúng ta có 2 nhân chứng sống. Chỉ cần chúng ta có được bước đột phá từ họ
thì việc bắt gián điệp Nhật ở Trường Sa sẽ ở trong tầm tay. Cô đích thân theo dõi vụ Lý Diệu Hàm. Nhớ là không được để cô ta chạy mất, càng không được để cô ta chết. Vâng. Thầy, có nhiều người biết chuyện của Lý Diệu Hàm không? Phó trạm trưởng Chu và mấy trưởng phòng. Tôi hiểu rồi. Hai người đi kiểm tra hồ sơ của Chương Hoa. Chỉ cần là người hoặc việc có liên quan tới anh ta, như anh ta yêu đương bao nhiêu lần, bạn bè có những ai, quán cơm thường ghé tới, có đi khám mắt định kỳ ở bệnh viện hay không, bác sĩ điều trị là ai, thì đều phải xem hết một lượt cho tôi. Vâng. Tuy người gọi điện cho Chương Hoa đã biến mất, nhưng nơi mà hắn gọi chắc chắn vẫn còn đó. Lucio, cậu dẫn người qua đó kiểm tra càng kỹ càng tốt, cả tình hình ở công ty Thuận Đức nữa. Hành động. Vâng, tổ trưởng. Đi. Ở đó. Đạo diễn. Ngồi đi, ngồi đi. Ngồi đi, chào đạo diễn. Lâu rồi không gặp. Phải. Gần đây anh bận gì vậy? Gần đây đang đọc kịch bản. Cục điều tra và thống kê. Gần đây có vẻ Lý Diệu Hàm rất rảnh rỗi. Ngày nào cô ta cũng ngủ đến gần trưa mới dậy. Sau khi thức dậy sẽ hẹn đại một người nào đó đi ăn, sau đó đi dạo cửa hàng bách hóa, uống cà phê, xem phim. Đôi khi cũng đi gặp đạo diễn. Tối đến sẽ cùng những người theo đuổi cô ta tới quán bar uống rượu, khiêu vũ. Có lúc sẽ cùng qua đêm. Bề ngoài, cuộc sống của cô ta không có bất cứ quy luật nào, dường như mọi thứ đều phụ thuộc vào tâm trạng. Nhưng tôi cho rằng bản thân thật không có quy luật của cô ta chính là một quy luật. Cô ta đang cố ý duy trì sự sống xã giao, tưởng chừng như thân mật nhưng thật ra lại xa cách. Cô chắc chắn cô ta không phát hiện cô đang theo dõi chứ? Tôi chắc chắn. Tôi giữ nguyên tắc thà mất dấu còn hơn kinh động tới cô ta. Cô ta chắc chắn không phát hiện ra. Mau chóng phá vỡ cục diện này. Tôi không có hứng thú với đời sống riêng tư của một người nổi tiếng. Vâng. Vân Hoàng Thâm, nói về tình hình phía cậu đi. Người gọi điện cho Chương Hoa đã biến mất rồi. Các mối quan hệ xã hội và người thân quan trọng của người này đều đã bị giám sát. Hiện tại không có gì bất thường.
Tôi đã kiểm tra kỹ hồ sơ của Chương Hoa. Tôi có một suy đoán, anh ta rất có thể không phải người Trung Quốc. Trong hồ sơ của anh ta viết là Chương Hoa, nam, 40 tuổi, sinh ra ở Trấn Giang vào năm Quan Tự thứ 25, cũng tức là năm 1899, tốt nghiệp trung học năm 16 tuổi, nhập ngũ năm 17 tuổi, trước 30 tuổi, là một người rất bình thường. Khi vào Hội Áo Xanh, biểu hiện của anh ta mới bắt đầu khiến người ta chú ý và được cục trưởng đới đánh giá cao. Đây cũng là tâm điểm nghi ngờ của tôi. Một người có sự khác biệt lớn trước đây và sau như vậy, nếu nói là tích lũy dần dần từ từ bộc phát thì cũng quá khiên cưỡng. Điều kỳ lạ hơn nữa là anh ta không có bất kỳ bức ảnh nào trước 30 tuổi. Có người che giấu thân phận thực sự của hắn. Phải. Chắc hẳn mọi người cũng không lạ lẫm gì với cái tên Thư viện Đồng Văn Đông Á nhỉ. Kể từ khi thành lập, đã lấy danh nghĩa nghiên cứu Trung Quốc học để bồi dưỡng một số lượng lớn tài năng gián điệp cho Nhật Bản. Hầu hết những sinh viên tốt nghiệp này đều ở lại Trung Quốc và thâm nhập vào các cơ quan quân sự chính trị, văn hóa và giáo dục của Trung Quốc. Đây cũng là tâm điểm nghi ngờ của tôi. Đặc biệt sau khi Nhật Bản bắt đầu cuộc chiến tranh xâm lược Trung Quốc quy mô lớn, Thư viện Đồng Văn Đông Á đã xé bỏ bức màn của tổ chức học thuật và hợp tác trắng trợn với các loạt hoạt động của quân xâm lược Nhật Bản. Anh nghi ngờ Chương Hoa này cũng là gián điệp được gửi tới bởi Thư viện Đồng Văn Đông Á. Phải. Hơn nữa, theo như tôi biết, Okamura Yasuji cử một nhóm đặc công chiến lược đến các thành phố lớn của Trung Quốc, ẩn nấp trong nhiều phòng ban quan trọng. Mục đích là để chiếm thế thượng phong về tình báo, phục vụ cho các chiến trường lớn. Sao cậu biết được? Đương nhiên là tôi có kênh tin tức của riêng mình. Kênh tin tức này của anh có thể cung cấp nhiều manh mối hơn không? Ví dụ như hướng ẩn nấp đại khái của các đặc công chiến lược này ở Trường Sa, hoặc là họ đã từng cung cấp thông tin tình báo có giá trị nào mà chúng ta có thể sử dụng để suy luận. Trưởng phòng Lăng, nếu anh còn tiếp tục thăm dò thì người cung cấp thông tin này của tôi chẳng phải sẽ bị anh đào đi mất sao? Anh không nói thì tôi cũng có thể đào ra được. Được. Nói xong rồi chứ? Các vị đang ngồi ở đây ngoại trừ cãi vã thì chỉ biết giữ im lặng sao? Các phòng ban đều phải cử người đi điều tra rõ thân phận thực sự của Chương Hoa. Nhớ là tôi chỉ cần kết quả. Vâng. Mẹ. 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 Sao lại nôn ra nhiều máu như vậy? Mẹ đợi con một chút, con đi gọi xe kéo. Chúng ta tới bệnh viện. Tôi đã nói thuốc này của ông có vấn đề mà ông còn không chịu thừa nhận. Mẹ chồng tôi uống thuốc ông mới kê, giờ nôn ra máu rồi. Tên họ Trương kia, ông coi thường mạng sống con người. Đi, theo tôi đi gặp quan. Bà Đường, đi cho tôi. Bà Đường, cô nghe tôi nói. Bà Đường, chuyện này thực sự không phải lỗi của tôi. Lần trước cô bảo tôi thêm cho cô vài vị thuốc tốt, tôi đã thêm rồi mà. Là do bà ấy quá yếu, không tiếp nhận được thuốc bổ. Ông bớt nói vớ vẩn với tôi đi. Lần đầu tôi nghe nói thêm thuốc mà khiến người ta nôn ra cả máu. Ông nghĩ bà đây dễ lừa đúng không? Tên họ Trương kia tôi nói ông biết. Nếu hôm nay ông không cho tôi lời giải thích thì ông không xong với tôi đâu. Đội trưởng, đây là khách sạn gần đây Lý Diệu Hàm ở và số điện thoại liên lạc của cô ấy. Cậu xem có giúp ích được gì không? Được. Đi. Được. Trường nữ sinh Tương Giang. Hiệu trưởng vệ, tôi muốn tổ chức một buổi lễ quyên góp với quy mô phù hợp. Là thế này, trong những người quyên tặng này, có một bộ phận thật lòng muốn giúp đỡ giáo dục, có một bộ phận là chỉ muốn nổi tiếng. Vậy thì đối với chúng ta mà nói, với những người quyên tặng vô tư, chúng ta nên chủ động giúp họ nổi tiếng. Với những người có lòng riêng thì càng phải lựa theo sở thích. Đó gọi là giúp đỡ lẫn nhau. Vậy được, tôi sẽ thông báo cho tòa soạn, cô sẽ sắp xếp quy trình cụ thể. Được, tôi sẽ mau chóng lập quy trình rồi cho cậu xem. Được. Điện thoại. Alo, Hoàng Kỳ, tìm cậu đó. Tôi tìm cậu. Alo, cậu chủ, cuối cùng cũng tìm được anh. Tôi có việc gấp muốn nói với anh. Cậu nói đi. Lý Diệu Hàm và Cận Quốc Cường sáng sớm ngủ dậy đã gọi một cuộc điện thoại. Anh, mồi chúng ta thả có tác dụng rồi. Em nhất định phải chú ý, đừng để cô ta nhìn ra. Anh cứ chờ mà xem. Đi gặp quan với tôi. Cô nghe tôi nói. Tôi bảo quan lão gia xử cho tôi. Cô nghe tôi nói. Bà Đường, đi. Cô nghe tôi nói. Tôi không nghe ông nói.
Chị, chúng ta là hàng xóm ở con phố này, còn phải gặp nhau nhiều. Có gì từ từ nói. Chị xem chị đánh cũng đánh rồi, mắng cũng mắng rồi. Chuyện của chị cũng phải tìm cách giải quyết chứ. Hay là thế này đi, chị nói xem chị muốn thế nào, tôi đều nghe theo chị. Được. Các người phải bỏ tiền chữa bệnh cho mẹ chồng tôi. Còn nữa, các người cũng phải chi trả hết cho tất cả các loại thuốc cần thiết sau này của bà ấy. Chuyện này gì cơ? Chuyện này chị à, bệnh đó của bác nhà chị đúng là không nhẹ. Tôi nói thật với chị, với sức khỏe của bà ấy không chịu nổi thuốc tốt, không thể hoàn toàn đổ lỗi cho chúng tôi. Ý cô là tôi đang đổ oan cho người tốt sao? Tôi vừa từ bệnh viện về, bác sĩ nói là các người dùng sai thuốc, sẽ khiến người ta mất mạng, lại còn thấy gia đông y. Tôi khinh. Tôi thấy các người đã lăn băm thì có. Cứ tiếp tục như vậy thì tiệm này sớm muộn cũng đóng cửa. Chị, bà Đường, cô tích chút khẩu đức đi. Chẳng phải cô muốn tống tiền sao? Đòi hỏi quá đáng đã đành, còn nói người ta không ra gì. Nào có ai như cô chứ. Ông nói lại lần nữa xem, tôi tống tiền ai rồi? Bà Đường tống tiền các người là đã nể mặt các người rồi. Đừng có mà không biết điều. Xem lại tới đây. Em nghe nói nhà chị xảy ra chuyện nên tới xem. Chị yên tâm, em sẽ không để bà cụ chịu khổ vô ích. Lại đây, lại đây. Thật ra chị cũng không định làm gì. Chị chỉ muốn họ đền tiền chữa bệnh cho chị. Thực ra ông ta cũng không lừa chị. Bác sĩ cũng nói mẹ chồng chị yếu quá, không tiếp nhận được thuốc bổ, không được dùng thuốc quá tốt. Chị liền nghĩ chỉ cần họ có thể đền tiền bốc thuốc thì sẽ bỏ qua chuyện này. Em đừng làm khó ông ta. Đưa hai người họ ra ngoài hóng gió cho tỉnh táo. Chị của em ơi, nếu chị thực sự suy nghĩ như vậy thì ngốc quá. Ngốc. Chị nghĩ mà xem, chị muốn một giỏ trứng hay một đàn gà có thể đẻ trứng? Ý em là gì? Em đã nghe ngóng về bệnh của bà cụ rất khó chữa. Nếu sau này bệnh của bà cụ lại tái phát thì lấy đâu ra tiền chữa bệnh? Vậy tiền chữa bệnh lần sau cũng không thể đòi họ được. Thế thì quá đáng quá. Em không nói là đòi họ. Ý em là chị phải có kế hoạch lâu dài. Kế hoạch lâu dài gì? Đừng bảo họ đền tiền lần này vội, đổi thành tiền đầu tư vào. Như vậy cuối năm còn có hoa hồng. Không chỉ kiếm được tiền chữa bệnh cho bà cụ, các chị cũng có tiền sinh hoạt. Huống chi anh rể là người làm quan. Chị ra ngoài thu tiền bảo kê không hay lắm, cũng sẽ ảnh hưởng anh ấy thăng chức đúng không? Làm vậy không được. Không có chuyện gì chứ. Có chuyện gì được? Có em đây. Kim Quế, anh Đường hay nói với chị, vô công bất thụ lộc. Em tốt với chị như vậy, chị không biết nên cảm ơn em thế nào. Chị không cần cảm ơn em. Em chỉ muốn tạo quan hệ thân thiết với anh rể thôi. Em nói thế khách sáo quá. Mấy năm nay chị em ta hay qua lại, nhưng anh rể lại rất cách xa với em. Con người nấy vậy đấy, cứng đầu. Em đừng để bụng nhé. Em không để bụng. Em thật lòng muốn kết bạn với anh rể. Em không ngại nói thật với chị. Nếu sau này ông Bạch nhà em có chuyện gì, nếu anh rể giúp được thì cũng dễ dàng vượt ải hơn, đúng không? Đúng. Được, làm vậy đi. Phó trạm trưởng, nào, ngồi đi, nói đi. Tình hình là thế này. Khoảng 1 giờ 19 phút chiều hôm kia, Vân Hoàng Thâm gọi một cuộc tới Thượng Hải. Ở bốt điện thoại công cộng đường Tương Đàm. Thời gian chưa đến 2 phút. Tôi nhờ quan hệ nghe ngóng thử. Đầu bên Thượng Hải là điện thoại công cộng, không hỏi thăm được. Cụ thể là ai bắt máy, anh vẫn phải nghĩ cách khác. Không cần tốn sức nữa. Vốn chuyện này đã là tranh thủ từng giây. Lúc cậu tìm thấy điện thoại Vân Hoàng Thâm gọi đã qua một thời gian dài rồi. Nếu người này cũng là chuyên gia, khoảng thời gian này đủ để hắn che lấp mọi hành tung rồi. Trạm trưởng, phó trạm trưởng, phó trạm trưởng.
Phó Hằng Thâm quá không khéo, tôi không dám theo dõi sát quá. Hơn nữa, anh trai anh ta cũng không phải người tôi đắc tội được. Sau này tôi còn phải sống ở Trường Sa. Mà được rồi, đừng kêu ca nữa. Tôi cũng chẳng mong cậu theo dõi được cậu ta. Giấy trắng mực đen viết rõ ràng lắm rồi. Chị kiểm tra đi. Được. Không biết được mấy chữ mà giả vờ cũng giống đấy. Được, vậy đi. Vậy thì ký tên ấn dấu đi. Nào. Tăng Mộng Ánh. Vừa nãy em kiểm tra rồi chứ? Không có vấn đề gì chứ? Em biết mà, chị không biết được mấy chữ. Ngay cả tên chị cũng là anh Đường bắt chị học. Chị yên tâm đi, chắc chắn không có vấn đề. Được, lát chị nói với anh Đường. Em yên tâm, chắc chắn anh ấy sẽ nhớ ơn em. Vậy thì tốt. Cậu hai, mời ngồi. Cậu cả của em, mau ngồi đi. Em hạ cô đến đây, anh đúng là vinh hạnh. Mấy hôm không gặp em rồi, anh nhớ em quá. Nói việc chính nhé. Điều tra chuyện Lý Diệu Hàm đến đâu rồi? Anh biết, chú Dương nói với anh rồi. Có vài chuyện em không tiện nói với anh. Anh không thăm dò. Em chọn vài việc nói được thì nói cho anh. Biết đâu được anh lại giúp được. Em vẫn luôn tìm, nhưng vẫn không được thuận lợi lắm. Vẫn chưa tìm thấy điểm đột phá mới. Nếu như không đột phá được từ Lý Diệu Hàm thì không còn hướng nào khác nữa à? Anh, câu này của anh nhắc nhở em rồi đấy. Bây giờ chúng ta dồn hết sức vào Lý Diệu Hàm, nên lại lơ là mất những chuyện khác. Chỉ cần là người có liên quan tới Lý Diệu Hàm, dù sống hay chết chúng ta cũng phải điều tra. Cận Quốc Cường, Khúc Văn Chí. À đúng rồi, Văn Dạ Minh nói Khúc Văn Chí đi bằng thuyền buôn lao động của Bạch Khánh Khuê. Mà khi em mới từ Trường Sa về, tên này đã phái người đến ga tàu bắt em. Vậy mà em quên mất đấy. Mấy năm nay Bạch Khánh Khuê làm không ít việc dơ bẩn, tại sao vẫn cứ yên ổn, không ai gây rắc rối cho hắn chứ? Cả người của Quân Thống cũng mắt nhắm mắt mở với hắn. Em có biết tại sao không? Tại sao? Hắn có hai lá bùa bảo mệnh. Cái thứ nhất là hắn xây dựng mạng lưới lợi ích phức tạp. Tại sao hắn có thể đưa đồ hàng cấm đi tới đi lui? Tàu của hắn chạy tới chạy lui, chẳng làm việc gì nghiêm chỉnh, mà tại sao không ai điều tra hắn? Các trưởng quan thu tiền, có lợi ích của quá nhiều người ở trong đây, nên không ai dám hấp tấp gây rắc rối cho hắn. Bảo sao Khúc Văn Chí đã đi tàu của Bạch Khánh Khuê, mà chuyện này là do Lăng Hàn điều tra ra. Anh ta là một kẻ ghê gớm, nhưng anh ta xử lý chuyện này rất ôn hòa. Nhưng anh này, sao em cảm thấy chắc chắn chuyện này có vấn đề nhỉ? Thế là bùa bảo mệnh thứ hai của Bạch Khánh Khuê là gì? Vậy là em cho rằng Bạch Khánh Khuê giúp nhiều người làm nhiều việc xấu như vậy, chắc chắn hắn nắm giữ bí mật của những người này, đúng không? Đúng thế, còn phải nói nữa à? Dù là giết người phóng hỏa hay bắt cóc tống tiền, đều phải có người mua kẻ bán. Hắn làm nhiều việc xấu như vậy, lẽ nào là làm cho mình hết à? Thật ra lại ngược lại suy nghĩ của em. Đúng là có rất nhiều chuyện hắn không biết là ai làm. Hắn ta sẽ để một hòm thư trước Tiêu Giao Cư. Nếu em muốn hắn thuê làm việc
thì để một lá thư vào hòm thư, phải vẽ hình viên xúc xắc lên phong thư. Đúng 12 giờ hàng đêm, Bạch Khánh Khuê sẽ sai người mở hòm thư đúng giờ. Nếu hắn nhận lời thì sẽ mở cánh cửa nhỏ bên hông cửa sau ra. Em để tiền vào đó thì coi như xong việc này. Khôn lỗi thật đấy chứ. Hắn không biết là ai muốn làm, nhận tiền làm việc. Đúng là làm vậy cũng an toàn hơn, nên em không làm gì được hắn cả. Dù em có đánh chết hắn, đánh tàn phế, thì hắn cũng không biết là ai thuê mình. Anh cả, em lại cảm thấy chuyện này không đơn giản như chúng ta nghĩ, mà loại người như hắn không thể không hay biết gì. Em đoán hẳn hắn vẫn còn một lá bùa bảo mệnh khác, dùng vào lúc mấu chốt nhất. Vậy là em cũng nghĩ hắn biết là ai làm, đúng không? Em đoán hắn không chỉ biết mà còn ghi lại hết. Để anh làm chuyện này được không? Em đừng nói nhiều nữa. Anh vẫn luôn canh cánh chuyện hắn bắt cóc bà. Anh phải dạy cho hắn bài học, khiến hắn tỉnh táo lại. Quyết định vậy đi, đợi tin anh được không? Đúng rồi, còn một chuyện nữa. Tiểu Hoàng nói với anh Lý Diệu Hàm qua đêm ở chỗ Cận Quốc Cường xong thì sáng hôm sau đã gọi một cuộc từ căn nhà đó đi. Gọi cho ai? Phòng làm việc của Tông Phương. Là hắn à? Tiểu Thâm, liệu Tông Phương có phải người đứng sau Lý Diệu Hàm không? Lúc trước em cũng nói mà, không ai vô duyên vô cớ vướng phải nhiều vụ việc cả. Anh cũng nghĩ rồi, những chuyện xảy ra dạo gần đây đều có bóng dáng của Tông Phương ít nhiều. Được đấy anh. Xem ra dạo này anh tiến bộ không ít đấy. Anh nói chuyện nghiêm túc với em đấy. Tông Phương có phải người phía sau Lý Diệu Hàm không? Không phải. Em chắc chắn thế à? Lúc em đối mặt với hắn rất bình tĩnh, không sợ hãi chút nào. Nhưng người mà em muốn tìm thì cứ nghĩ đến hắn là em thấy lạnh cả người. Thế có phải trước kia lúc em đánh nhau với hắn, em không biết hắn là người phía sau Lý Diệu Hàm không? Giờ biết rồi em cũng không sợ. Em không cảm nhận được hơi thở kia ở trên người hắn. Hơi thở gì? Điên cuồng. Sự điên cuồng lý trí và tàn nhẫn. Người đó ở Quân Thống à? Tại sao anh hỏi vậy? Em nói với anh em phải vào Quân Thống mới giải quyết được việc này. Chú Dương cũng đồng ý cho em vào Quân Thống. Nghĩ là biết ngay đáp án mà. Anh đừng hỏi những chuyện này nữa. Nào, chúng ta uống trà. Được, uống đi. Trạm Hồ Nam. Văn phòng tổ trưởng tổ hành động. Hồ sơ. Tuy Tông Phương đã dần lộ diện, nhưng Vân Hoàng Thâm không vội động vào hắn, vì hắn không phải nhân vật mấu chốt nhất. Giữ hắn lại có ích hơn là bắt. Người thực sự đáng sợ là Côn Ngô quái dị có mặt ở khắp nơi kia. Hắn sẽ là ai đây? Chào tổ trưởng. Chào tổ trưởng. Tổ trưởng Vân, phó trạm trưởng ra ngoài rồi. Anh tìm anh ấy làm gì? Có cần tôi chuyển lời cho không? Có vài tình huống mới thôi. Nếu phó trạm trưởng đi vắng thì đợi anh ấy về nói sao vậy? Được. Chu Hạ không ở trong trạm. Xem ra mọi mình thả xuống có hiệu quả rồi. Lăng Hàn cũng đang điều tra Chu Hạ. Tuy vậy không thể chứng minh Chu Hạ có vấn đề, nhưng ít nhất đã chứng minh một điều: Chu Hạ có chỗ khả nghi. Nhưng Lăng Hàn có đáng tin không? Là người ai cũng mắc sai lầm, Lăng Hàn cũng vậy. Nhưng từ Lý Lương đến Dương Hoa, tuy Lăng Hàn chỉ phạm lỗi nhỏ,
nhưng hậu quả gây ra lại chí mạng. Vân Hoàng Thâm không muốn suy đoán ác ý về người khác, nhưng anh không tin một đặc công tài giỏi lại liên tục mắc lỗi sai thấp cấp thế này. Sao anh không ra ngoài? Chào mừng đã tới. Mời. Cô cũng không ra ngoài mà. Cô không đi cùng Lý Diệu Hàm à? Tôi bảo Trần Đông Bình đi rồi. Tôi có một ý nghĩ, muốn nhờ anh phân tích giúp tôi. Tổ trưởng Văn cũng nhờ tôi à? Nhưng tôi nghe nói Tổ trưởng Văn chưa từng hỏi ý kiến của người khác, chỉ phục mình trạm trưởng. Vậy mà hôm nay lại đến nhờ tôi phân tích giúp. Có phải cô cảm thấy tôi phân tích vấn đề cực kỳ chính xác, cực kỳ có giá trị tham khảo, lúc tôi tự tin nói chuyện rất ngầu không? Trạm trưởng nói không ngại học hỏi là đức tính tốt, bảo tôi thỉnh thoảng phải nghe ý kiến của người khác. Tuy chưa chắc có ích, nhưng cũng không có gì hại. Được, cô có thể cho tôi làm thỉnh thoảng này, tôi đã thấy vinh hạnh lắm rồi. Nói đi, cô có ý nghĩ gì? Tôi muốn dùng Lý Diệu Hàm để bắt sát thủ đó. Chuyện này e là hơi khó. Cô quên rồi à? Nội bộ chúng ta có gián điệp. Cô giám sát Lý Diệu Hàm, chắc chắn người Nhật biết lâu rồi. Tuy hiện giờ trong Lý Diệu Hàm có vẻ bình thường, nhưng cũng có thể là mưu kế kẻ chủ mưu đứng sau vạch ra. Nếu họ muốn dùng Lý Diệu Hàm để kìm chân chúng ta, kéo chậm việc điều tra của chúng ta, một khi cô thực hiện hành động với Lý Diệu Hàm, họ sẽ vứt xe giữ tướng. Không, Lý Lương vừa chết, ngay sau đó thì xảy ra chuyện của Chương Hoa. Chắc chắn bây giờ gián điệp sẽ rất cẩn thận. Tôi nghĩ hắn sẽ không nói chuyện Lý Diệu Hàm ra, vì trong mắt hắn, Lý Diệu Hàm chỉ là một người nhỏ bé không có nhiều giá trị. Trong trường hợp có người cùng tuyến với Lý Diệu Hàm không hề hay biết, chúng ta vẫn có hy vọng dụ được sát thủ đó. Vậy cô nói ý tưởng này với trạm trưởng chưa? Tạm thời vẫn chưa. Từ sau khi anh Tám chết, công tác của chúng tôi vẫn chưa có tiến triển đáng kể nào. Bây giờ anh lại lật vụ đặc công chiến lược ra. Anh ấy không dám mạo hiểm nữa, thà ổn định chứ không mạo hiểm. Nhưng tôi cho rằng chúng ta nên mạo hiểm lần này. Rõ ràng giá trị của sát thủ đó cao hơn Lý Diệu Hàm rất nhiều. Thì ra không phải cô muốn tôi phân tích giúp, mà là muốn kéo tôi làm đồng bọn. Nếu hành động này thành công, tất nhiên là điều may mắn. Nhưng nếu thất bại, tôi sẽ là người gánh tội. Bởi vì chủ mưu của việc này nghe rất giống tôi, còn cô chỉ là người bị xúi giục. Văn Dạ Minh, hóa ra cô đang gài tôi. Anh có làm không đây? Không làm. Cô đợi đã. À, có phải cô giấu tôi chuyện gì đúng không? Anh không có chuyện gì giấu tôi à? Ví dụ như kênh tin tức của anh không định nói gì à? Cái chỉ điểm bản lĩnh cao siêu của anh, chắc chắn anh ta cũng có thể giúp anh nghe ngóng được tin liên quan tới mạng lưới gián điệp Trường Sa. Không giấu gì cô. Chuyện này không đơn giản như cô nghĩ. Tốt nhất cô đừng nhúng tay vào. Xem ra trong lòng anh không ai có tư cách làm chiến hữu thực thụ của anh. Khó hiểu thật. Trên gác.
gia. Hôm nay Vân Hoàng Kỳ mời toàn con trai quan lớn à? Nói nhảm. Ông nghĩ anh ta có ý gì? Chúng ta bắt cóc bạn ta. Lúc đó Tiểu Đao đã cảnh cáo rồi, nói là sau khi Vân Hoàng Kỳ ra sẽ tính sổ với chúng ta. Hôm nay anh ta lại tới ủng hộ, dân tiền cho chúng ta kiếm. Anh ta không muốn giảng hòa với ông chứ? Cậu ốc heo à? Không thấy cậu ta mời ai à? Con trai thị trưởng, con trai cục trưởng cục cảnh sát, em vợ của quan chức cấp cao quân đội. Rõ ràng là muốn tính sổ với tôi đây mà. Anh Vân, anh yên tâm. Việc của anh là việc của tôi. Chúng ta không thể không trút cơn giận này được. Tình nghĩa quá. Chứ gì? Anh đồng ý, tôi không đồng ý đâu. Nhờ anh đấy. Khách xấu quá, anh chờ xem đi. Đi đây. Đi. Anh Vân, mời vào. Hội trưởng Tông, lâu rồi không gặp. Cậu Hai Vân, sao cậu lại đến đây? Thứ lỗi tôi không đón từ xa. Nào nào, ngồi, được. Cậu uống trà hay cà phê? Cà phê đi. Cảm ơn. Cà phê. Nào, ngồi đi. Xin lỗi nhé Hội trưởng Tông. Lần trước gặp anh xong, tôi vẫn luôn muốn tìm cơ hội đến thăm hỏi anh. Nhưng gần đây nhiều chuyện phiền não quá. Không sao, chỉ cần có duyên thì sẽ gặp thôi. Cậu xem, hôm nay chúng ta gặp rồi mà. Không giấu gì anh, hôm nay tôi tới vì có vài chuyện muốn nhờ anh. Cậu Hai cứ nói đi, tôi sẵn lòng giúp đỡ. Anh gọi tôi Hoàng Thâm là được. Đứng trước anh, tôi chỉ là người đi sau thôi. Được, vậy tôi không khách sáo nữa. Hoàng Thâm. Tôi có một người bạn, cô ấy là người hâm mộ của cô Lý. Cô Lý là Lý Hiệu Hàm đúng không? Đúng vậy. Vậy nên tôi muốn nhờ Hội trưởng Tông giúp tôi giới thiệu cô ấy.